Trời ơi, một cái bánh quá chất so với quảng cáo nha. Trời ơi, giống quảng cáo chưa mọi người ơi. Chặt phát đầu, phát thứ hai, phát thứ ba không cái nào vào về cái nào hết. Xin chào các bạn đang quay trở lại với channel Nintendo. Ngày hôm nay Ninh vừa mới chấp nhận một cái thử thách của các bạn trai Ninh khi mà đã bình luận vào phía dưới những cái ý tưởng để Ninh có thể được có những ý tưởng trong năm mới. Thì cái thử thách mà Ninh vừa mới chấp nhận đó chính là thử thách nấu đồ ăn giống bao bì. Và ngày hôm nay xin mời các bạn cùng khám phá xem 3 sản phẩm mà Ninh sẽ biến từ hình minh họa thành sự thật đó là cái gì nhá. Sản phẩm đầu tiên chắc chắn là một cái sản phẩm rất quen thuộc với mọi người, đó chính là mì ăn liền. Và gói mì ăn liền ngày hôm nay mà Ninh có làm đó chính là mì lớp mi chua cay. Tại sao Ninh lại chọn gói này? Bởi vì các bạn nhìn này, rõ ràng là cái phần hình ảnh minh họa này nó rất là đẹp. Đây này, có mấy con tôm này, xong có một lát chanh rồi rau sống này, rất là đẹp. Ninh chọn cái gói đẹp nhất để Ninh có thể biến nó thành sự thật. Tiếp theo chúng ta sẽ có mì rồi, có cháo. Thì Ninh có mua một gói cháo Vi Phong sườn, cháo sườn các bạn ạ. Đây này, làm gì trong gói cháo nào có những cái miếng sườn to như thế này đúng không? Thì đây cũng là một cái thử thách dành cho Ninh. Ôi dồi ôi, tức là bây giờ mình sẽ phải đi chặt sườn à? Và thứ ba, chúng ta sẽ có một cái sản phẩm khác mà chắc chắn là cũng rất quen thuộc với tất cả các bạn rồi. Đó chính là bữa ăn tiện lợi của Kinh Đô, bánh mì tươi thịt bò. Ninh tin là nhiều bạn đã từng sử dụng cái sản phẩm này và sẽ hơi ớ hở khi mà mở cái bánh ra và làm theo hướng dẫn. Nó sẽ rất là khác so với cái hình ảnh minh họa này đúng không? Nhưng mà không sao, Ninh sẽ biến cái này thành sự thật. Và bây giờ thì hãy cùng bắt đầu vào bếp với cả Ninh nhá. Rồi, đầu tiên Ninh sẽ làm cháo sườn. Và cái gói cháo sườn này để mở ra xem bên trong có cái gì nhá. Bí quyết để mở các cái gói là các bạn đều mở ở trên. Hãy úp cả cái chiều đen này, cái có đen đen này. Bạn mở ra thì sẽ dễ hơn. Ok. Trong đây sẽ có một gói. Đây sẽ là gói có thịt này, gói có thịt và có sốt này. Tiếp theo sẽ có một cái gói muối. Và đây là một gói cháo. Nào, bây giờ thì chúng ta sẽ cùng đi chặt sườn. Chặt gà chưa bao giờ chặt, làm sao chặt sườn đấy ta? Chặt gà chưa bao giờ chặt, làm sao chặt sườn đấy ta? Mình sẽ chỉ rửa qua rồi tráng thôi, bởi vì đằng nào thì nữa mình cũng đun một lần nước sôi và mình sẽ đổ đi. Đó, bây giờ thì mình sẽ chặt trước nha. Ok, và lần đầu tiên Ninh vào bếp chặt sườn đấy các bạn. Đây là cái dao chặt sườn mà hay để chặt các loại sườn với thịt này, gà này. Hai nhát nó không vào làm một rồi. Ở trên Ninh sợ vỡ gạch nên Ninh sẽ đặt xuống đây và Ninh chặt thật mạnh, thử xem có được không. Được. Đó. Ok, chúng ta đã được một miếng sườn. Có bạn nào như Ninh không? Chặt phát đầu, phát thứ hai, phát thứ ba không cái nào vào về cái nào hết. Ôi trời, mỏi tay quá các bác ạ. Em chặt xương xong rồi. Chẳng ai chặt xương như Ninh đâu nhưng mà kệ đi. Vậy là Ninh đã có một đĩa xương chặt rồi. Bây giờ thì Ninh sẽ cho vào trong nồi và luộc bỏ cái nước đầu tiên đi. Sau đó thì chúng ta sẽ lấy, sau đó chúng ta mới đun để cho nó ninh nhừ ra nhá. Ok, Ninh sẽ cho nhỏ, cho to lửa để nó sôi luôn cái nước đầu tiên. Trong lúc đó thì chúng ta sẽ đi cắt hành này, rồi lấy rau mùi này và một chút cà rốt. Ninh sẽ cắt cái phần này để chẻ này. Và cái phần này thì Ninh sẽ chỉ lấy cái phần ở giữa thôi, nhìn cho nó đẹp đẹp. Mình đang làm hình ảnh quảng cáo mà các bạn. Đây các bạn nhìn này, ở trong cái phần này nó có một chút cái hành mà chẻ ra, nên là Ninh sẽ dùng cái phần này để Ninh nó chẻ ra theo hình. Hình ảnh quảng cáo với cả hình ảnh khi mà ăn luôn luôn khác nhau mà, các bạn đều biết điều đấy đúng không? Nên là bây giờ chúng ta sẽ phải đi ngược lại một chút. Rồi, bây giờ thì chúng ta sẽ ngâm nó vào với cả nước lạnh. Đây là nước lạnh và Ninh sẽ ngâm vào thì một lúc nữa. Bởi vì nó lạnh nên nó sẽ tóe những cái đầu này ra cho nó đẹp đẹp. Và cùng với lúc đó thì cái sườn này nó đã sôi nước đầu tiên. Ninh sẽ đổ cái phần nước này đi và tráng lại một lần trước khi cho nó thành chín. Rồi. Và chúng ta sẽ đun cho nó chín. Ok, các bạn đừng quên là chúng ta còn có cả rau mùi nữa nha.
Các bạn thấy có mấy cái cà rốt này không? Đây các bạn nhìn này. Mấy cái cà rốt này nhìn nó khó làm lắm, Ninh không làm được. Nên là Ninh đã mua cái sẵn cái loại người ta tỉa cho mình rồi. Để bây giờ mình chỉ cho vào mình luộc qua một tí xong mình đặt lên. Đây Ninh sẽ nhặt mấy cái nhỏ nhỏ này. Đó, tiểu xào một tí quảng cáo mà. Vì Ninh nhìn thấy mấy hạt ngô nên là Ninh sẽ tách vài hạt ra để Ninh cho vào trần qua cùng với cả cà rốt. Hấu ơi, con ngồi làm gì ở dưới đấy Hấu? Con không đi ngủ chưa à? Đây này, nó ít cháo quá nên Ninh quyết định là mình sẽ cho 2 gói. Thì may ra là nó mới có thể nổi được cái sườn lên các bạn ạ. Mình chợt nhận ra là ngoài cái việc là cho nước sôi vào đây, chúng ta hoàn toàn có thể cho nước ninh xương vào để cho nó ngọt cái cháo luôn. Nên là bây giờ chúng ta sẽ cùng đợi cái này nó chín cái sườn rồi chúng ta cho nước sôi vào đây nhá. Và trong lúc đấy thì chúng ta sẽ đi làm mì. Thôi Ninh quyết định rồi, Ninh sẽ quay cái này trước. Đây là bánh mì tươi thịt bò. Wow! Chúng ta có một chiếc bánh mì hết rồi. Và trong chiếc bánh mì này người ta đã cắt đôi sẵn cho mình rồi các bạn ạ. Thì có một cái gói sốt này. Và thề với các bạn luôn, cái gói sốt thịt bò này bây giờ chúng ta mà bóc vào đây nhìn mà như một cái đống gì ở trong đây ấy. Nhưng mà thực sự là nhìn kinh thôi nhưng mà ăn rất ngon. Tuy nhiên thì chúng ta sẽ phải làm cái này các bạn ạ. Chúng ta sẽ phải làm cái phần thịt này nó phải nhìn phải ngon như thế này. Nên là Ninh đã có mua một cái loại thịt bò. Và cũng trong siêu thị luôn. Cái thịt bò này thì người ta đã gọi là gì? Người ta đã chế biến sẵn, xay sẵn rồi. Nên đây các bạn có thể nhìn thấy này, nó sẽ ra được cái kết cấu gần giống với cả cái thịt bò mà ở trong đây. Nhưng vấn đề là chúng ta sẽ phải tìm cách để chế biến cái thịt bò này nó giống y hệt hoặc là gần giống. Ninh không làm y hệt được. Và bởi vì chúng ta chỉ cần một cái xà lách để đặt vào trong cái bánh thôi, nên là Ninh sẽ rửa một miếng xà lách này, cho vẩy nước đi, đợi cho nó khô một chút. Bây giờ thì chúng ta quay lại cái bếp đã được rồi. Thì chúng ta sẽ cùng chiên bò nha các bạn. Xào bò chứ. Ninh sẽ lấy một ít thịt bò. Ở trong cái túi các bạn, đây này, Ninh sẽ lấy luôn cái gói sốt này và Ninh sẽ đổ vào trong. Bởi vì trong đây thì cái gói sốt này nó cũng khá là nhiều nước và cái màu của nó cũng xem với cả cái kia. Đấy các bạn thấy không? Nào, để xem nó có ra được cái màu không nhé. Không ra được rồi. Vậy phương án của chúng ta là gì? Ninh sẽ tìm cách để chế nó ra cái màu như thế. Mình sẽ cho thêm một chút tương cà thử xem. Thật ra là chúng ta có thể cho thêm một chút nước hàng mà cũng gần được cái màu giống rồi các bạn ạ. Ok, Ninh cắt đôi cái bánh ra rồi. Và bởi vì cái mặt này đẹp hơn nên Ninh sẽ dùng biện pháp nó như thế này. Đó, bây giờ thì Ninh sẽ cho thịt bò vào trong. Trời ơi, một cái bánh quá chất so với quảng cáo nha. Đẩy cái thịt ra ngoài thôi các bạn ạ. Mình sẽ đặt cái lá xà lách xuống dưới, đặt cái bánh này lên trên, ỉu hết cả bánh luôn. Thôi sao các bạn ơi, ở đây còn cà chua mà Ninh lại quên mất không mua cà chua rồi. Tại vì nó lẫn luôn với cả cái màu này rồi. Thì vâng, thưa quý vị và các bạn, đây là cái món đầu tiên mà Ninh đã hoàn thành. Đó chính là một chiếc bánh thịt bò, bánh mì tươi thịt bò. Ta-da, đã hoàn thành rồi và lát nữa chúng ta sẽ cùng ăn nhé. Và bây giờ thì chúng ta sẽ cùng chuyển sang cái món mì tôm này, chuẩn bị trước khi đổ nước vào cái cháo. Thì đây các bạn nhìn này, trên đây sẽ có 3 con tôm, một lát chanh, một ít rau xà lách xé nhỏ. Đây là hành trẻ và đây là ớt trẻ, một chút nấm nữa. Ninh sẽ rửa mấy con tôm này. Và bởi vì tôm ở trên đấy các bạn nhìn hình là nó vẫn còn nguyên cái đầu, nên là chúng ta sẽ giữ nguyên hết cái con tôm này luôn. Ninh thấy là đây các bạn nhìn này, ở phía bên trên này nó còn trộn thêm cả cái ớt chua ngọt, chua cay, chua ngọt. Nên là Ninh đã mua cái chai này. Đây các bạn nhìn này, nó cũng giống rồi. Ninh sẽ đảo cùng luôn với cả cái tôm ở trong chảo.
khi mà tôm nó đã hơi cong cong lại một chút và cái khoảng cách của nó không quá gần cái đầu cái đuôi thì tức là chúng ta cái thịt tôm nó đã gần chín rồi. Còn nếu mà các bạn để mà nó chạm hẳn vào như thế này thì tức là nó hơi chín quá, thì như vậy ăn cái thịt tôm nó sẽ có thể hơi bã. Đó thì đấy các cháu thấy chưa? Đó, sau tí nữa Ninh sẽ chọn ra 3 con tôm đẹp nhất để cho vào bát. Mình sẽ cho sốt chua ngọt vào luôn. Đó, thì con tôm nó sẽ được cái sốt đẹp đẹp như trong cái hình kia. Ta-da! Các bạn nhìn này, cái tôm nó đã chín vàng và cái bên trên nó cũng nhìn có cái sốt đẹp đẹp rồi. Sốt chua ngọt đẹp đẹp rồi. Thôi xong em này sẽ không được chọn rồi, đứt đầu rồi. Ninh sẽ lấy cái phần xoăn xoăn của cái lá này để tí nữa chúng ta bày vào trong cái bát mì. Trong lúc đó thì Ninh sẽ trần cái mì. Ui, cái mì này nước nó đậm thật đấy. Đó. Và chúng ta sẽ không để cho nó quá là chín kỹ, bởi vì chín kỹ thì khi mà lên hình ảnh ấy nó sẽ bị trương, nên là chúng ta chỉ trộn nó đều đều kiểu này thôi các bạn ạ. Nó xương xương, trộn xương xương. Mình sẽ cho nước vào cháo để cho nó ủ cháo kín chín. Rồi đấy. Không, thêm đi. Rồi, ủ cháo. Rồi, và lúc này thì mì đã được rồi, chúng ta cùng decor mì nhá các bạn. Đây các bạn ạ, nhìn ở phía này thì chúng ta sẽ có một vài cái lá đặt xuống như thế này. Sau đó để dựa cái này lên thì chúng ta sẽ phải đặt nửa quả chanh vào. Kinh quá. Rồi, Ninh sẽ cho tôm vào các bạn ạ. Ui dồi, tôm to quá đà. Chết mất. Đó, thêm một chú nữa. Rồi, và một chú tôm nữa. Đấy, mình sẽ đặt một ít hành vào đây. Đó, cắm nó xuống. Trời ơi, giống thật quá. Các bạn thấy không, đằng sau này nó còn có cả rau cơ. Nên là mình sẽ kê nó vào dưới 3 con tôm này. Đó. Wow. Trời ơi, giống quảng cáo chưa mọi người ơi. Ui, thực sự luôn đấy. Đây, các bạn nhìn này, không khác gì luôn. Đỉnh không? Đỉnh không? Xong bát mì. Bây giờ đến bát cháo nha. Ta-da! Cháo nó đã sánh đều và nở ra rồi. Nó vẫn đang đặt như thế nên mình để nguyên đi các bạn ạ. Đầu tiên Ninh sẽ phải đặt sườn lên các bạn ạ. Thì Ninh sẽ lấy đũa và gắp một vài miếng sườn đẹp đẹp đặt lên. Ở đây có 5 miếng sườn nha. 4 miếng. Ở đây có 4 miếng, chảy sao đến nước. Đây là một miếng hành tím. Chúng ta sẽ có vài miếng cà rốt các bạn ạ. Một miếng cà... Ui, to quá. Thôi, đặt 2 miếng thôi cho xinh. Sau đó một chút ngô. Đó. Đó, đẹp rồi. Rồi, gần giống rồi. Bây giờ chúng ta thiếu một chút hành khô này. Mình sẽ rắc một chút hành khô lên theo cái hình kia. Và cuối cùng thì ở góc này nó còn có một cái hành tím. Mình sẽ đặt nốt cái hành tím vào đây. Thế là chúng ta đã đủ rồi. Tuy nhiên thì Ninh mới quên mất là trong đây còn có một cái gói sốt các bạn ạ. Nên là bây giờ Ninh sẽ thử bóc ra xem cái gói sốt này có thịt thật không nhé. Đó, Ninh sẽ đổ lên trên cái sườn này. Có thịt thật nhưng mà ít lắm các bạn ạ. Ta-da! Vậy là chúng ta đã được một bát cháo y hệt như trong hình rồi. Ok, vậy là Ninh đã hoàn thành xong 3 món ăn của ngày hôm nay. Và đầu tiên thì chúng ta sẽ cùng ăn thử cái mì đi. Đây, cái gói mì lớp mi đây các bạn. Đó, bạn thấy không? Đó, thì bây giờ nó đã giống hệt với hình rồi. Ninh sẽ ăn thử xem là nó có ngon không nhá. Tất nhiên là hình ảnh quảng cáo mình làm ra đã rất đẹp rồi, không biết ăn nó sẽ như thế nào. Ninh sẽ phải ăn cái phần đằng sau của chanh để nó không bị dính cái chanh vào. Mặn quá. Ninh cho hơi nhiều muối mà lại ít nước. Mặn quá. Đây là cái bát cháo mà làm y hệt như trong quảng cáo rồi. Thì đấy là cái hình ảnh các bạn có thể lưu lại nhá.
Còn bây giờ thì Ninh sẽ trộn đều nó lên để ăn thử đây. Đặc quá. Nhưng mà nếu mà không làm đặc thế này thì khi mà các bạn chụp ảnh quảng cáo lên thì nó sẽ bị gọi là chìm hết tất cả đồ ăn xuống. Bình thường Ninh ăn cháo ăn liền ấy thì Ninh hay ăn cháo nó loãng loãng một chút. Nào để Ninh ăn thử nha. Mời mọi người nhá. Cũng ngon. Mình ăn thử miếng sườn xem nào. Sườn nhiều quá. Được đấy. Khi các bạn có thêm một chút hành, một chút ngô, một chút hành tây vào, hành phi thì ăn nó sẽ ngon hơn, có nhiều vị hơn. Chứ bình thường nếu mà ăn cháo không với cả cái gói sốt gia vị này thôi thì nó cũng nhàng là đồ ăn liền mà. Đó. Cháo ngon này, mì hơi mặn do Ninh làm thôi. Còn đây là cái bánh, các bạn thấy giống cho mình chưa? Thì thực sự là có thể nó sẽ hơi ngọt bởi vì Ninh cho rất nhiều tương cải nó tạo màu. Thì không biết ăn nó còn ngon nữa không. Đây, Ninh sẽ ăn thử nha. Ngon vậy. Cái thịt bò này ngon lắm ấy. Bởi vì là mình cũng có cho một cái gói sốt ở trong cái gói thịt bò này vào, trong cái gói bánh mì này vào, nên là vị nó vẫn gần giống. Chỉ có điều là trong đây mình có nhiều thịt hơn, rất là nhiều thịt bò luôn. Ăn cũng ngon các bạn. Hơi bất ngờ đó nha. Mình bất ngờ về món này nhất luôn. Vị nó vẫn giống mà kiểu rất nhiều thịt, rất nhiều thịt, rất nhiều thịt. Ngon. Hello, vậy là ngày hôm nay thì Ninh đã xuất sắc hoàn thành cái thử thách là nấu món ăn giống bao bì mà các bạn subscriber đã comment vào và gợi ý cho Ninh. Thì chỉ hơi thiếu cà chua ở cái món này một chút thôi, còn lại tất cả các món khác đều đã đủ nguyên liệu và đã ngon rồi. Thì rất là cảm ơn các bạn đã theo dõi clip ngày hôm nay. Và thực sự đây là một clip xàm thôi, nhưng mà cũng là một cái thử thách khá là hay ho và thử thách bản thân Ninh để xem là Ninh có biết nguyên liệu và chế biến nó như thế nào không. Còn bây giờ thì có lẽ đã đến lúc phải kết thúc clip ngày hôm nay rồi. Các bạn đừng quên like, share, subscribe kênh YouTube của Ninh và ấn vào nút chuông cạnh nút subscribe để không bỏ lỡ bất cứ clip hay ho nào khi mà Ninh lên clip nhé. Còn bây giờ thì xin chào và hẹn gặp lại. Bye bye. Bye bye. Bye bye. Ôi Quang Tứ, xin hãy tha lỗi cho người em gái. Bye bye. Mệt quá các bác ạ. Xong rồi, yeah.